Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Tử vi sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Năm 2018 của Market, sự nghiệp thăng hoa, Tử vi cung Market 2018 nhìn chung khá ổn định. Phong cách làm việc hợp lý, bạn biết lên kế hoạch cho những việc mình sẽ làm. Song, năm 2018 của Market dưới ảnh hưởng từ năng lượng của vũ trụ, Market chắc chắn sẽ gặp những khó khăn bất ngờ, thậm chí không thể giải quyết khiến bạn cảm thấy hoảng loạn. 1. Tổng quan Tử vi cung Market 2018. Tử vi cung Market 2018. Nhìn chung tình hình của chòm sao này trong năm 2018 khá ổn định. Phong cách làm việc hợp lý, bạn biết lên kế hoạch cho những việc mình sẽ làm. Song, dưới ảnh hưởng từ năng lượng của vũ trụ, Market chắc chắn sẽ gặp những khó khăn bất ngờ, thậm chí không thể giải quyết khiến bạn cảm thấy hoảng loạn. Tuy nhiên, vào thời điểm quan trọng bạn có cơ hội bộc lộ khả năng tiềm tàng. Đến cuối năm nay, Market sẽ thấy mình đạt được rất nhiều điều. Năm 2018 của Market, sao Thủy nằm trong khu vực sự nghiệp của Market, mang lại nhiều may mắn. Bạn có nhiều cơ hội phát triển nghề nghiệp được hiệu suất vượt trội trong các lĩnh vực. Tuy nhiên, Market thiếu kỹ năng giao tiếp. Vì thế, bạn nên tập trung cải thiện kỹ năng này để ngăn chặn rắc rối do rào cản này gây ra khi làm việc. Ảnh hưởng của sao Thổ. Trạng thái cảm xúc của bạn rất khó hiểu. Mặc dù Market là một chòm sao làm gì cũng hợp tình hợp lý, nhưng vẫn có những cách phản ứng với tình huống bất thường. Ví dụ như, các cặp đôi bỗng nhiên thờ ơ, từ gần gũi hóa ra lại xa cách, không còn nồng nhiệt như trước. Một số Market rất khó được gia đình chấp nhận cho chuyện tình yêu đôi lứa. Một số chịu áp lực do khoảng cách của tuổi tác nên không được bố mẹ hai bên chấp thuận, vân vân. Tử vi 2018 của 12 cung Hoàng đạo. Vấn đề sức khỏe chủ yếu do ảnh hưởng của sao Thổ và sao Hỏa. Sao Thổ lưu lại ở vị trí Market khá lâu khiến bạn rất bận rộn với công việc, thiếu vận động. Đôi khi, ngay cả khi bạn đã lên kế hoạch để tập thể dục, nhưng vì mệt mỏi sau giờ làm việc nên bạn quên mất lịch trình, khó kiên trì theo đến cùng. Sao Hỏa lại càng tăng năng lượng tiêu cực. Tình cảm lúc thăng lúc trầm khiến bạn không ngủ ngon giấc, luôn trong tình trạng bức bối. Vì không thường xuyên tập thể dục và tinh thần không thoải mái, nên tình hình sức khỏe của bạn không thực sự lạc quan. Về mặt học tập, bạn bị ảnh hưởng bởi sao Mộc. Thời điểm đầu và cuối năm khá may mắn, mọi mục tiêu đều được hoàn thành. Vị trí của sao Mộc có lợi cho việc trao đổi học thuật và nghiên cứu, chuyển trường, và một số người dù lớn tuổi thậm chí còn muốn quay trở lại trường học. 2. Tử vi cung Market 2018 tình hình công việc. Giải mã bí ẩn mật ngữ 12 chòm sao. Từ đầu năm đến giữa tháng 4, Market khá may mắn. Mặc dù sẽ gặp phải rất nhiều đối thủ cạnh tranh mạnh nhưng bạn luôn tràn đầy sức sống và năng lượng tinh thần luôn vững vàng, không khuất phục trước đối thủ. Hơn nữa, chính tinh thần này khiến bạn nổi bật hơn các đối thủ cạnh tranh của mình. Tháng 1 của bạn rất may mắn nhờ tác động của sao Kim. Bạn có lợi thế hơn về vấn đề tiền bạc, nhờ đó thường đi trước một bước khi tham gia dự án. Nhưng cần phải kiểm tra mọi thứ cẩn thận, nếu không tất cả chỉ được ngắn hạn. Những người kinh doanh cũng nhận được sự hỗ bởi gia đình, bạn bè về các vấn đề liên quan tới tài chính. Trong những ngày đầu gặp nhiều trở ngại khó có thể được giải quyết thông suốt. Từ tháng 5 tới tháng 9 năm 2018 của Market, sao Thổ và sao Diêm Vương nghịch hành trong vị trí của Market. Với ảnh hưởng của hai ngôi sao này, sự nghiệp không ổn định, công việc chỉ toàn là những điều không chắc chắn. Ai làm việc cũng dễ phạm lỗi, công việc không hiệu quả là nguyên nhân bị cho thôi việc. Bạn nên biết rằng, cấp trên chỉ muốn nhìn thấy kết quả của bạn, chứ không thực sự quan tâm tới quá trình như thế nào. Họ cũng không biết bạn đã đổ bao nhiêu mồ hôi nước mắt. Tốt hơn hết hãy cải thiện kỹ năng làm việc, tăng hiệu suất mới mong được sếp để ý tới. Một khi bạn thay đổi thái độ thì việc thăng chức là điều không còn xa nữa. Nhưng với ai không chịu được khó khăn, thì hãy sẵn lòng cho những kết quả không mong muốn sẽ ngáng đường bạn. Sau tháng 10,
Mọi thứ đảo ngược, những tác động tiêu cực đã dần biến mất, sự nghiệp của market từng bước đi lên. Những nhiệm vụ, dự án mà bạn đảm trách sắp hoàn thành, chuẩn bị có thể thu hoạch sau thời gian thử nghiệm. Trước đó, bất kể tình huống gặp phải như thế nào, cũng phải giữ bình tĩnh khi đối mặt với khủng hoảng. Bạn phải có biện pháp mạnh để đối phó, để đảm bảo một kế hoạch hoạt động có trật tự, có lề có lối. 3. Tử vi cung MA kết 2018 tình hình học tập. Tiếp nối tử vi cung market năm 2017. Bước sang năm 2018. Từ tháng 1 đến tháng 4, market có khả năng nhận thức vấn đề rất mạnh mẽ. Bạn có thể khám phá một nguồn kiến thức nhất định, sớm hiểu được bản chất của vấn đề. Nhờ đó, bạn mở rộng thêm tầm hiểu biết. Đồng thời, bạn rất ý thức về tình hình học tập của mình, áp dụng cách học tập điều chỉnh phù hợp theo tình hình. Từ tháng 7 đến tháng 9, bạn sẽ trở nên rất quyết đoán, trước vấn đề gì cũng phân tích, có những phán đoán của riêng mình. Nhờ đó, những kiến thức được kết hợp linh hoạt khi bạn gặp những môn liên quan đến phân tích. Thêm vào đó, bạn có chút kiêu ngạo khiến mọi người có vẻ xa lánh bạn. Vì vậy bạn không tìm được sự hỗ trợ nào của mọi người. Bạn phải tự học hành. Chỉ có chăm chỉ mới giúp bạn có kết quả học tập tốt. Chứ thậm chí giáo viên cũng không phải lúc nào sẵn sàng để hỗ trợ bạn. Ngoài ra, lời khuyên cho bạn là nên thiết lập một mối quan hệ tình cảm hài hòa. Như thế mới cảm thấy cuộc sống vui vẻ và tâm trí thoải mái, học cũng dễ vào hơn. Sau ngày 9 tháng 11, sao Mộc mang đến giai đoạn học hành thuận lợi cho market. Bạn giao lưu nhiều hơn, tăng thêm cơ hội tìm hiểu văn hóa các nước, triết học các vấn đề tương tự. Nếu điều kiện kinh tế cho phép, bạn có thể tận dụng lợi thế để học tập cao hơn, để tăng thêm kiến thức, nâng cao kỹ năng. Bạn vốn không tốt đồng đều ở các môn, thì thời điểm này rất phù hợp để bù đắp khoảng kiến thức thiếu hụt. Chỉ cần xây dựng mục tiêu, bạn sẽ hoàn thành được theo kế hoạch. 4. Tử vi cung MA kết 2018 tình hình tài chính. Tử vi năm 2018 của market. Sao Diêm Vương vẫn ở vị trí của market trong năm nay, dẫn đến tình trạng tài chính thường xuyên ở trong tình trạng hỗn loạn. Các vấn đề kinh tế là nguyên nhân chính làm bạn đau đầu. Dưới ảnh hưởng của sao Diêm Vương, bạn sẽ dần dần thích nghi với cuộc sống ngày đi làm 8 tiếng. Những tham vọng của bạn dần nguôi ngoai và dần dần át đi những ảo vọng trong cuộc sống. Thời điểm đầu năm, bạn đã không thể để xác định hướng đi của mình trong năm. Vẫn kiếm tiền bằng những cách quen thuộc, bạn đang cảm thấy vô cùng bối rối. Nếu đủ may mắn để tìm được sự hướng dẫn, bạn sẽ sớm thoát khỏi những lo lắng về việc kiếm tiền. Nhưng trong thực tế không phải mọi market đều gặp may mắn như vậy. Vì thế đừng vội mong đợi sự giúp đỡ từ người khác, cố gắng tìm ra hướng đi cho riêng mình. Vào mùa thu, sao Diêm Vương nghịch hành, phá vỡ sự may mắn về tiền bạc của bạn. Tiền bạc, tài sản rất dễ hao mòn, thất thoát. Bạn dễ rơi vào tình huống khiến bị trừ vào tiền lương, tiền thưởng, chẳng hạn như đi làm muộn, không hoàn thành nhiệm vụ đúng thời hạn, vân vân. Đừng vội đầu tư, chi tiền vào những khoản có rủi ro cao, vì bạn hoàn toàn không có cơ hội. May mắn thay, về tiền bạc, tài chính của cung market trong năm này không phải hoàn toàn là một màu xám. Vào ngày 6 tháng 9 trở đi, bạn đã có nhiều hy vọng hơn khi tình hình tài chính khởi sắc và ổn định hơn. Những nhân viên văn phòng có thể sử dụng lợi thế chuyên môn của mình tăng thu nhập. Trong khi đó, những người làm kinh doanh bằng cách quảng bá sản phẩm rộng rãi để nâng cao hiệu suất, đảm bảo dòng chảy tiền bạc. Ai đang đầu tư chứng khoán, có thể bạn nhận được những thông tin đáng tin cậy, có những người giàu nhanh bất ngờ nhờ điều này. 5. Tử vi cung MA kết năm 2018 chuyện tình cảm. Bói tình yêu 12 cung hoàng đạo. Sao Thổ ở vị trí của market khiến bạn không để tâm tới nhiều chuyện tình cảm. Việc học tập cũng như công việc đã choán hầu hết thời gian. Dù độc thân hay không, bạn trở nên thực tế hơn với những nhu cầu của cuộc sống, nên cũng không để tâm tới những vấn đề liên quan tới chuyện tình cảm. Thậm chí, những người độc thân dù có người theo đuổi, nhưng vẫn tỏ ra vô tình. Những ai đã có đôi có cặp vì bận rộn trở nên thiếu lãng mạn hơn, khiến đối phương cảm tưởng như bạn đã muốn chia tay đến nơi rồi.
năm 2018 của Market. Từ ngày 17 tháng 12 năm ngoái đến 18 tháng 3 năm nay. Thái độ thờ ơ của bạn trong thời gian này khiến một nửa của bạn cảm thấy vô cùng thất vọng. Đôi khi bạn năng động, nhiệt tình nhưng có lúc lại thờ ơ, lạnh nhạt. Điều này tạo cho đối phương cảm giác rằng họ đã tự thuyết phục bản thân để chấp nhận con người bạn. Nhưng dần dần lòng nhiệt thành sẽ bị dập tắt. Vì thế, có nhiều Market phải đối mặt với chuyện tình yêu tan vỡ. Từ ngày 19 tháng 3 đến 28 tháng 6, chuyện tình cảm đã được cải thiện. Cảm xúc đã nóng dần lên, sự lạnh lùng trong cách thể hiện tình cảm của hai người đã dần tan biến. Nếu ai đã chia tay thì đây là cơ hội để hàn gắn nếu bạn muốn nối lại duyên xưa. Nên chú ý đến ngôn ngữ và thái độ của mình. Cố gắng đừng làm tổn thương nhau thêm một lần nào nữa. Từ giữa tháng 10 trở về sau, tình yêu của bạn bị điều chỉnh bởi sao Juno, nên rất có lợi cho sự phát triển cảm xúc, nhưng lần này cảm xúc hơi tiêu cực một chút. Những ai đang độc thân bị ảnh hưởng tâm lý của người khác phái. Khi đứng trước mặt đối phương, bạn không thể mở lòng nên dễ khiến xa cách. Những Market đang mang thai nhớ đi kiểm tra thường xuyên và thực hiện mọi thứ theo lời khuyên của bác sĩ. 6. Tử vi cung Market 2018 tình hình sức khỏe. Xem tử vi cung Market 2018. Tháng 2 và đầu tháng 3, sao Hỏa bắt đầu chuyển nhà, vị trí này khiến Market trải qua cảm giác khó chịu, bồn chồn. Những người trẻ ham vui, thích tham gia những trò chơi thử thách, đó là nguyên nhân bạn dễ bị té ngã, va vấp, chảy máu. Trong thời gian này, những người lớn tuổi cung Market nên chú ý đến nơi ở của con cái. Đừng để những đứa trẻ tùy tiện bơi hay tắm sông, ghé chơi những vùng đất hoang, phải có người giám sát cẩn thận. Trước đó nên hướng dẫn cách để trẻ tự đảm bảo an toàn cho mình. Vào tháng 8 năm 2018 của Market, sao Hỏa nghịch hành khiến bạn rất dễ gặp tai nạn. Bạn không may mắn khi tham gia giao thông. Nếu đi ra ngoài thường đúng lúc trời mưa, hay xảy ra tình trạng tắc nghẽn, đường đang xây và những cản trở tương tự. Nếu là người mới lái xe, trong trường hợp chưa cảm thấy chưa tự tin khi điều khiển xe, thì nên cố gắng giữ một khoảng cách an toàn với những chiếc xe xung quanh, tránh va chạm. Tháng này đi lại không thuận lợi, không thích hợp cho những chuyến du lịch. Nếu bạn phải di chuyển, cách tốt nhất là dùng phương tiện công cộng, vì nếu bạn tự điều khiển xe thì mức độ gặp nguy hiểm cao hơn. Từ tháng 9 trở đi, do ảnh hưởng của sao Hỏa, cung Hoàng đạo Market nhớ chú ý đến thời gian ăn uống và không quên đo lường chế độ của mình. Không ăn quá nhiều thức ăn giàu chất béo, gây ảnh hưởng tới cơ quan nội tạng vì bạn rất dễ tăng cân. Những người lớn tuổi nên ăn đồ ăn nhẹ, dễ tiêu hóa, đủ dinh dưỡng, bảo vệ dạ dày. Hơn nữa, bạn cũng nên chú ý đến nghỉ ngơi, tìm hiểu thêm những kiến thức về sức khỏe. 7. Tử vi cung Market 2018 theo từng tháng. Tháng 1, đôi khi, Market rất thực tế trong chuyện tình cảm. Bạn nghĩ rằng yêu sẽ đồng nghĩa với kết hôn, cùng nhau tạo nên một gia đình. Trong thực tế, tình yêu không hề đơn giản. Khi có thêm cả ảnh hưởng của những người xung quanh thì câu chuyện sẽ khác đi, phức tạp hơn, vì vậy đôi khi không tránh được những cuộc cãi vã giữa hai người. Tháng này là một tháng chỉ xoay quanh chuyện tình cảm, khi bạn và người thân trong gia đình xung đột liên quan tới tình yêu của bạn. Do đó, bạn trải qua rất nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Không nên để tình hình này kéo dài dai dẳng. Đừng quá bướng bỉnh và có thái độ chống đối khiến mọi người dễ bị tổn thương. Hết tháng này, mọi việc sẽ tốt hơn. Tháng 2, không biết có phải bạn quá cầu kỳ, ưa thích sự hoàn hảo hay không mà tháng này bạn sẽ trải qua cảm giác cô độc. Chuyện tình cảm không có chuyển biến tích cực nào, nên những người xung quanh không ngừng lo lắng cho bạn. Trong tháng 2 năm 2018 của Market, tình yêu vẫn không đến với những ai còn độc thân. Do đó, bạn cứ xem như đây là thời gian chuẩn bị để đón chờ chuyện tình cảm ngọt ngào sẽ tới trong thời gian tới. Vì thế, đừng để sự lo lắng của mọi người lây sang cả bạn. Bạn cứ vui vẻ, tập trung cho công việc thì việc gì cần đến rồi sẽ đến. Tháng 3, bạn đón tháng 3 với nhiều sự cố trên trời rơi xuống. Nhưng nhờ đó bạn mới được thể hiện tinh thần bất khả chiến bại của mình.
Tháng này, cho dù đó là làm việc hay học tập, Market cảm thấy khó khăn khi giải quyết các vấn đề. Trước đây, tình cảm của bạn trải qua rất nhiều thăng trầm, nhưng bây giờ đã có dấu hiệu khởi sắc. Bạn cứ mở lòng, tình yêu sẽ tới. Tháng 4, sau một tháng được thăng tiến trong công việc, tháng này công việc của bạn sẽ rất bận rộn. Bạn phải tập quen dần với rất nhiều điều mới mẻ. Dường như bạn ra ngoài suốt cả ngày và không có thời gian để suy nghĩ về những điều khác. Nhưng thỉnh thoảng khi có thời gian rảnh rỗi, Market sẽ cảm thấy trống rỗng và cô đơn. Lúc này, khi bạn quay lại công việc sẽ thiếu đi sự nhiệt tình. Tháng 5, tháng này bạn hãy sẵn sàng đón chờ những bất ngờ. Vì từ đầu tháng khi có những nguồn thu rất dồi dào, thu nhập tăng lên nhanh chóng, đây là nguyên nhân nhiều người xung quanh ghen tị với bạn. Trong công việc, nỗ lực của bạn cũng được công nhận, học tập và công việc có một sự tăng trưởng đáng kể. Tình yêu cũng thuận buồm xuôi gió, nếu ai chưa có người yêu thì đây là dịp vượng đào hoa. Tháng 6, trong tháng này, bạn đối mặt với sự lựa chọn của cảm xúc, bởi vì lúc này bạn có tính sở hữu rất cao. Trong khi đó những người khác cũng đang mải chạy theo mục tiêu riêng của họ. Bạn trở nên rất cứng nhắc, vì vậy rất khó để quyết định. Trong thực tế, bạn không cần tỏ ra bức thiết đến vậy. Tình yêu đích thực của bạn dù chưa xuất hiện, nhưng bạn vẫn chìm đắm trong hoài niệm nên chưa nhận ra điều này. Tháng 7, những kết quả mà bạn đạt được khiến ai cũng cảm thấy hài lòng. Rất nhiều người cổ vũ, thúc đẩy tinh thần cho bạn vì đây là dự án lớn. Nhưng bạn hiểu rằng, có được như hiện nay là điều không hề dễ dàng. Bạn đã phải cố gắng rất nhiều nên không có nhiều bất ngờ. Với sự hỗ trợ, động viên từ một nửa của mình, bạn tràn đầy năng lượng để làm việc và dường như không hề cảm thấy mệt mỏi. Tháng 8 cho thấy xu hướng đi lên của Market về mọi mặt. Có thể nói rằng thời điểm này khá may mắn. Vì thế, chòm sao này nên nắm bắt những cơ hội tốt có trong khoảng thời gian này. Vì thời kỳ này rất quan trọng. Nếu không phải có được hiệu suất tốt, có thể bạn bỏ qua rất nhiều điều tốt đẹp đang chờ đón mình. Trong tình yêu, nếu đang độc thân, đừng ngại thừa nhận tình cảm với ai đó vì xác suất thành công tương đối lớn. Tiền bạc, công việc, học tập đang cho thấy một xu hướng đi lên vững chắc. Miễn là bạn chú ý không để xảy ra những sai lầm cơ bản nhất. Vấn đề sức khỏe được bạn bắt đầu quan tâm hơn, vì thế hãy tập thể dục thường xuyên hơn. Tháng 9, nhìn chung trong tháng 9, mọi việc đều được cải thiện đáng kể. Bạn vốn là người theo đuổi sự hoàn hảo, nghiêm khắc để hoàn thành mọi việc, đặc biệt là trong công việc và học tập. Sự tỉ mỉ này đã mang lại cho bạn nhiều bất ngờ trong tháng này. Đối với tình yêu, nếu bạn đang độc thân sẽ có cơ hội tiếp cận người mình thích nên thử trò chuyện nhiều hơn. Nếu lần này nên duyên, tình yêu sẽ hứa hẹn cho bạn một cuộc hôn nhân hạnh phúc. Tháng 10 bạn bận rộn, phải dành nhiều thời gian cho công việc, do đó không có nhiều thời gian để đi hẹn hò cùng một nửa của mình. Đây là lý do thỉnh thoảng đối phương cảm thấy cô đơn. Có lúc họ sẽ chủ động được gặp bạn để trò chuyện. Bạn vốn thông minh nên sớm sẽ hiểu ra vấn đề. Từ đó tìm cách bù đắp cho một nửa của mình bằng cách tạo ra một số bất ngờ nho nhỏ. Và dần dần người ấy sẽ hiểu và thông cảm cho hoàn cảnh của bạn. Ưu điểm của bạn là việc nhận thức được những thiếu sót của bản thân và chủ động để sửa chữa. Có thể nói đây là một việc rất cần trong cuộc sống, nhất là đối với tình yêu. Tháng 11, tháng này vận đào hoa nở rộ, nhìn chung tình hình rất khả quan. Trong khi những tháng trước tình cảm không được tốt, thì nay nhiều đối tượng xuất hiện khiến bạn khó khăn trong lựa chọn. Đặc biệt là đối với các cô gái Market, tháng này là một khoảng thời gian rất quan trọng. Sau một khoảng thời gian tìm hiểu lẫn nhau, đã đến lúc bạn phải bày tỏ lòng mình. Tháng 12, vì bạn khá kỹ tính nên rất khó xảy ra những điều bất ngờ trong cuộc sống. Tại nơi làm việc, Market bắt đầu học cách tự suy nghĩ về mình. Bạn thấy bản thân quá nghiêm khắc và lúc này cần bao dung hơn với mọi người, với gia đình và bạn bè. Trên thực tế, đây là kết quả của sự tự phản chiếu của bạn. Nếu bạn duy trì được trạng thái này đủ lâu thì nhiều điểm yếu của bạn sẽ sớm được khắc phục. Ngoài tử vi năm, tử vi tháng, tử vi tuần của 12 cung hoàng đạo, mạng y tế liên tục cập nhật nội dung tử vi hàng ngày 12 cung hoàng đạo chi tiết.
nhằm mang tới những thông tin và gợi ý hữu ích giúp bạn làm chủ mọi tình huống trong cuộc sống. Nguồn: Lịch ngày tốt. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.